Hello mọi người, hôm nay cùng mình móc một cái mẫu capybara đội mũ gấu panda điệu túi dâu tây đáng yêu như thế này nha. Về cái dáng capybara, dáng túi và kiểu mũ này thì mình đã làm video rất là chi tiết ở các phần trước rồi. Video thì mình có ghi ở phần mô tả, các bạn có thể quay lại đó xem lại nhé. Với cái mũ này thì các bạn lưu ý cho mình là khi mà móc đến hàng số 8 thì các bạn sẽ đổi sang len màu đen cho mình. Các bạn sử dụng len màu đen, móc cho mình vòng tròn ma thuật 6 mũi đơn. Chúng ta sẽ không kết hàng. Sau đó chúng ta sẽ cắt len, để lại một đoạn len khá dài như thế này để lát nữa chúng ta khâu lại. Tương tự, móc thêm một cái tai như thế này nữa. Tiếp theo các bạn sử dụng len màu trắng, chúng ta sẽ móc cái phần mũi. Các bạn móc cho mình vòng tròn ma thuật 5 mũi đơn. Sau đó chúng ta sẽ kết hàng. Cắt len. Tiếp tục các bạn sử dụng cho mình một sợi len màu đen như thế này, chúng ta sẽ trang trí cho cái phần mũi của con gấu.
Tiếp tục chúng ta sẽ khâu tay vào cái phần mũ này. Mình sẽ khâu ở hàng số 3, số 4. Các bạn hãy căn chỉnh làm sao cho hai cái tai nó cân bằng đối xứng với nhau là được.
Về cái phần mũi này chúng ta sẽ khâu ở chính giữa này. Nếu mà các bạn có sẵn mắt size bé thì các bạn có thể gắn mắt vào, còn không thì các bạn có thể tạo bằng len như mình. Mình sẽ sử dụng len màu đen để chúng ta sẽ tạo mắt con gấu. Như vậy là chúng ta đã móc xong cái mũ panda rồi.